SH chở SH à? Cây một lá, cây một lá. Đấy. Ôm đá này, chống đá. Cương thì có lẽ là vẫn có duyên với chợ Vạn Phúc nhất rồi. Bảy 66. Ôi, tình yêu trở lại. Này bố mà kiếm mấy cái chậu đá cũ cho vào đây dùng mưu thôi biết nào. chậu này vừa nhưng hơi bị nuốt cây thì hơi cồng kềnh. Lá nó vẫn to. Quả này mà cái chậu cũ nó cũng căng tiền lắm. Chậu đá. Nó không được đấy. Đi hội nào đây? Cô nhỏ. Đi Đan Phượng đấy. À Đan Phượng. Không mang đi Ninh Bình à? Thì quay mãi rồi gì. Hôm nay mới có chậu, có quần. Mới có cái quần mới. Đấy. Đúng sở trường. Tình yêu trở lại. Ủa, Ngồi đá. cây cối xanh tốt thế nhỉ? Hôm này giờ không nhìn thấy gì nữa rồi. Đấy, hàng tiền trăm đây. Vâng, tưởng là mưa không có ai. Ngồi ở nhà có thấy lộp đột, có tưởng con mưa đang mưa. Mưa rồi, mưa cơn, mưa chậm thì có mưa dài đâu. Mưa suốt đêm quả. Đây, đây cây nào cũng nhiều lá. Già đấy. Một cái này quả này. Quả này. Lúc ở nhà Tuấn Châu mang tiền lãng hỏi nó đòi em 45 triệu này. Thế 45 triệu cho anh mở cửa gì đi cửa. Nó không hiểu nhà đi chạy ra được. Tốt nha, cây mùa này phát triển. Thì anh biết con này từ chợ Sơn Tây. Ở Hữu Bằng. Mấy thằng Sơn Tây mua không mua trượt của người không mua được, gọi điện. Rồi cậu, làm gì cũng không mua được nữa. Nó lên nhiều tiền lắm rồi. Sao chừa? Mang đi vời nó bảo.
Anh Hải hôm nay được gặp đúng đồ rồi. Chắc chắn là sẽ có giao dịch. Kiểu này là chắc chắn sẽ có giao dịch. Kiểu là anh Hải là hồi phục sức khỏe rồi. Cái cây đấy nếu em bán em nếu em bán anh là người sở hữu một tiền, giá thì không bằng, nhưng mà anh sẽ là người sở hữu một tiền của anh. Đấy, Mười mấy tuổi đang tiếp quan trên. Suối. Bây giờ nắng không ạ? Hóa nắng to chứ. Anh cứ bê về lúc nào giả em chọn xong. Hợp lý. Làm quả giao dịch này. Chứ người ngoài em không bán đâu. Đây là con là vừa đi Ninh Bình cho đi chơi xong rồi. Nó không nó bảo cây bé mình là thôi, cây bé thôi, nó không cho vào chơi nữa. Cái này nhấc cái bây giờ kìa, nhấc ra luôn thoải mái. Thôi để cứ bê về nó đang đi dễ. Chào chủ tịch. Nặng phết đấy chứ nhỉ. Đang đi đấy. Ok rồi chứ. Ok, có gì đâu, đẹp ra thì mình bình thường thôi. Đây em nắm được cái này rồi. Đấy, hôm nay có quà rồi. Ca thì mình bình thường thôi. Này, cây này như tươi đức giải nhỉ, lá kinh. Huy chương đồng. Lại có lại đấy, đệm đấy, đệm êm đấy. Chẳng luôn nhỉ. Lộn đầu kia, lộn mặt kia, lộn ra. Đấy. Ê anh đặt hết đường rồi. Quả này quả nổ lớn đấy. Do cái tấm bia Lột bao ra. Đấy, có giao dịch cái anh em đến vui lắm. em bình thường hôm qua vừa thử tí mà đã thấy yếu quá. Đấy, bây giờ để lên xe nó mới nổi này. Khối răng đuổi theo. Cái bìa mà đặt vào này đi quay tàu này. SH lại chở SH thế này. Em mượn của Cương về chơi mà. SH chở SH. Gì có tiền mua cái này. Đặt cái rẻ cho êm, đặt luôn cái rẻ cái vào cho êm. Êm nó không sóc. Lồng đôi lại. Ôi, toàn chuyên gia chẳng buộc đây rồi. Cái là cái này về. Không phải giữa, cây này nhỏ không phải giữa. Em vừa mới ra xong. Đấy. Đây là buổi giá. NH nhá. NH chở SH à? Cây không có giá, cây một giá. Đấy. Ôm đá để chống đá. Cương thì có lẽ là vẫn có duyên với chợ Vạn Phúc nhất rồi.
Cảm xúc không? Bảy 66. Lên đường. Cây đầu tiên. Giờ cứ để nguyên xe ở đây, không phải chở đi đâu nữa. Mang về chơi lại nhé. Về đi thì anh em mình giống gì đâu. Bơm thêm đường em tí để anh em chết được. Đấy. Sao cái này một tí. Thoải mái, chắc cái chậu này để đặt không nó đã chắc. Đấy. Đấy. Ông Nhạn chạy đâu mất rồi? Đáng đâu. Lâu rồi lên một cái quyết như này, cái dãy này nó to này. Này có vẻ này. Mặt cái này. Về lại làm cái kỷ nữa nhỉ. Làm cái kỷ nữa. Sao em thường chơi bao người gọi điện em phải kêu đi. Ok. Xin chúc mừng 2 ngày. Đó, một cái tín hiệu vui của chợ phiên buổi sáng hôm nay. Và vui nhất là khi mình thấy anh Hải lại tiếp tục anh mua. Đấy, cây tìm đúng người, cây tìm đúng chủ. Ra thì nhiều người ra chơi. Lại phải bay hàng thôi. Yeah. Lấp đầy chỗ trống. Đây là điền vào chỗ trống. Cái kia sao cất kỹ trong kia thế? Không có ghế cứ để đấy. Đấy. Hết lại có. Hết lại có. Xin chúc mừng. Rồi, ông anh tín hiệu tốt đấy, ông anh lại khỏe lại rồi.